vn xin chào tất cả các bạn, tôi là Tâm. Chào mừng các bạn đến cái kênh YouTube của tôi. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng cái máy hàn tức AutoWell 300ST nha các bạn ha. Cái máy này là máy Hàn Quốc 100% made in Korea. Đầu tiên chúng ta sẽ cấp nguồn khí vào. Nha bạn. Thì trên này chúng ta sẽ cấp cái nguồn khí vào ở đây. Và đây là cái nguồn điện 220V. Và các bạn hỏi tại sao có 3 dây thì chúng tôi sẽ xin báo rằng đây cái dây chỉ đỏ là sử dụng mát nha các bạn ha. Đó, các bạn có thể và tiếp tục chúng ta sẽ ráp như thế nào. Rồi, tôi cũng vừa mới ráp xong cho các bạn là cái súng hàn tức nha các bạn ha. Rồi tôi sẽ hướng dẫn các bạn ráp luôn, đơn giản thôi. Đây là cái khí ra của súng hàn tức, và đây là cái socket các bạn ha. Đây các bạn nè, các bạn chỉ cần găm vào ở đây, nó có một cái lỗ, các bạn găm vào thôi. Đó, các bạn vặn lại ha. Rồi đây là cái cọc súng hàn tức nha các bạn, cọc súng ở đây nè, các bạn thấy không? Đó, cọc súng. Còn đây là cái cọc mát nha các bạn ha, đây là bộ dây mát nè. Đó, chúng ta sẽ như vậy. Đó, tôi vừa mới giới thiệu xong cho các bạn hướng dẫn để chúng ta ráp một cái bộ máy hàn tức. Và bây giờ chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ ráp cái hàn que nha các bạn ha. Máy này có 2 chế độ hàn tức và hàn que. Rồi chúng tôi sẽ hàn que. Đơn giản là hàn que nó còn đơn giản hàn tức rất là nhiều các bạn ha. Hồi nãy các bạn phải nhìn là hàn tức chúng tôi ráp như thế nào, rồi lưu ý là giùm tôi. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn hàn que. Rồi giờ kìa, không bao giờ mà cái máy công nghiệp mà nó dễ như hôm nay hết á. Tất cả chúng tôi đều là hướng dẫn các bạn hết. Đó, bây giờ là chúng ta kẹp mát của chúng ta thì chúng ta sẽ để bên này các bạn ha, nó hơi bị ngược chút xíu. Đó, các bạn vặn lại, quá tuyệt vời. Rồi đây là cái bộ hàn que nha các bạn ha, cái bộ hàn que của chúng ta. Này, chúng ta sẽ ráp bên này ha. Đó, bây giờ chúng ta sẽ dỡ cái bộ súng hàn tức ra đi để cho nó đỡ rối nha các bạn ha. Đó, rồi thành phần của chúng ta như này thôi. Đây chúng ta sẽ ráp hàn que vào. Rồi tôi sẽ ráp xong rồi tôi sẽ cho các bạn coi cái cấu hình ráp như thế nào. Đơn giản không có gì khó hết. Chỉ sợ chúng ta là mua nhầm hàng giả hàng nhái thôi, chứ còn mà chúng ta mua hàng chính hãng thì chúng ta xài yên tâm đấy. Bảo hành 1 năm nhưng mà tôi nghĩ cái này xài chắc phải 3 năm nha. Không biết làm sao nhưng mà tất cả công ty dầu khí rồi đã sử dụng cái máy này rồi 3-4 năm chưa thấy hư gì hết ha. Rồi bây giờ tôi sẽ lật cái màn hình lên cho các bạn xem nha. Đây là cái kẹp, đây là cái súng, cái kìm hàng này các bạn ha. Kìm hàng chúng ta sẽ gắn này. Các bạn lưu ý cái này phải siết chặt nha, đừng có để lỏng như vậy, nó sẽ bị hư cọc, với lại nó ảnh hưởng tới mai cường độ dòng điện của qua đó các bạn ha. Đó, tôi ráp cho các bạn thấy thôi. Đây là kìm mát này các bạn, đó kìm mát nằm đây nè. Đấy, còn hai lỗ này bỏ luôn, đó là hàn que các bạn ha. Đó, tôi vừa mới hướng dẫn xong cho các bạn cái cách lắp ráp của cái hàn que của máy AutoWell 300ST của hàng chính hãng made in Korea 100%. Tôi là Tâm. Nếu các bạn yêu thích tôi thì các bạn có thể nhấn subscribe hoặc là đăng ký kênh của tôi để có thể nhận được những video mới nhất về hàng chính hãng, và chúng ta tránh nhầm lẫn mua hàng giả hàng nhái, và đến với chúng tôi các bạn sẽ được giá rẻ nhất thị trường, và tôi cam kết điều đó. Nếu chúng tôi làm không được chúng tôi sẽ tặng không cái máy cho các bạn luôn. Rồi, tôi là Tâm. Các bạn yêu thích tôi hãy nhấn subscribe, và tôi xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại.